Bạn đã bao giờ cảm thấy mình đang mắc kẹt trong một cái kén chật hẹp, dù biết bên ngoài là bầu trời tự do, là ánh nắng rực rỡ, là những cánh đồng hoa thơm ngát, nhưng không cách nào thoát ra được chưa? Có lẽ bạn đang gồng mình mang vác những gánh nặng vô hình mà không ai nhìn thấy, những sợi tơ lo âu, sợ hãi và cả những chấp niệm đã cũ kỹ đang quấn chặt lấy tâm hồn mình từng chút một. Cảm giác ấy, tôi tin rằng chúng ta đều đã ít nhất một lần nếm trải. Trong cuộc sống xô bồ này, chúng ta vô tình trở thành những người thợ lặn, lặn sâu xuống đáy đại dương của những áp lực công việc, áp lực cơm áo gạo tiền, áp lực từ những kỳ vọng của người thân và cả những kỳ vọng khắc nghiệt từ chính bản thân mình. Mỗi ngày trôi qua, chúng ta cứ mãi miết gom góp, tích trữ, không chỉ là của cải vật chất mà còn là những nỗi lo âu, những tủi hờn, những mối quan hệ độc hại và cả những vết sẹo âm ỉ từ quá khứ. Chúng ta cứ tin rằng càng ôm chặt, càng nắm giữ, chúng ta càng an toàn. Nhưng trớ trêu thay, càng ôm chặt, chúng ta lại càng nặng nề, càng kiệt sức, như một chiếc thuyền nhỏ giữa biển khơi giông bão, chất đầy đá tảng mà không thể nào nhổ neo ra khơi. Có khi nào bạn thức dậy vào một buổi sáng đẹp trời, nhìn ra ngoài cửa sổ thấy nắng vàng ươm, chim hót líu lo, nhưng trong lòng lại là một khoảng trống rỗng, một sự mệt mỏi đến rã rời không tên. Bạn tự hỏi, mình đang sống vì điều gì? Tại sao mình cứ mãi loay hoay trong cái vòng luẩn quẩn này mà không tìm thấy được bình yên? Đó là khi những sợi tơ vô hình của sự chấp niệm đã kéo bạn vào một mê cung mà lối thoát dường như quá mờ mịt. Chúng ta mang theo những vết sẹo của quá khứ như một chiếc ba lô nặng trĩu. Đó có thể là một sai lầm đã mắc phải, một lời nói vô tình làm tổn thương người khác, một mối tình tan vỡ hay nỗi đau mất mát không nguôi. Chúng ta cứ mãi lật đi lật lại những trang sách đã cũ, gặm nhấm từng dòng chữ của nuối tiếc và hối hận, mà quên mất rằng quá khứ đã là một dòng sông chảy xiết. Bạn không thể tát cạn nó, nhưng bạn hoàn toàn có thể chọn không bơi ngược dòng, để rồi kiệt sức vô ích. Không dừng lại ở đó, bóng đêm của tương lai cũng là một gánh nặng khác. Chúng ta lo lắng về những điều chưa đến, vẽ ra hàng trăm kịch bản xấu nhất có thể xảy ra. Liệu công việc có ổn định không? Liệu con cái có thành công không? Liệu mình có đủ sức khỏe để vượt qua mọi thứ không? Những nỗi sợ hãi vô hình ấy cứ đeo bám, giằng xé tâm trí, khiến chúng ta không dám bước đi những bước vững chãi ở hiện tại. Đừng để nỗi sợ hãi về ngày mai cướp đi niềm vui của ngày hôm nay, bạn nhé. Bạn biết không, đôi khi buông bỏ không phải là từ bỏ hay đầu hàng số phận, mà là một hành động dũng cảm để mở ra cánh cửa, đón lấy những điều tốt đẹp hơn. Nó giống như việc bạn mở bàn tay đang nắm chặt những hạt cát. Càng nắm chặt, cát càng tuột. Nhưng khi bạn nhẹ nhàng mở ra, những hạt cát lại đọng lại trong lòng bàn tay bạn một cách tự nhiên và đầy đủ. Trong video này, tôi muốn cùng bạn khám phá một hành trình. Một hành trình không phải để chạy trốn, mà là để đối diện và giải phóng bản thân khỏi những gánh nặng ấy. Tôi sẽ không chỉ nói về lý thuyết suông, mà sẽ dẫn bạn đi qua từng ngõ ngách của tâm hồn, giúp bạn nhận diện những chiếc kén đang giam hãm mình và chỉ ra con đường để bạn có thể nhẹ nhàng đặt xuống, để ông trời thương và thu hút nhiều phước báu vào nhà. Và một điều đặc biệt hơn cả, hãy kiên nhẫn ở lại đến cuối video, bởi vì tôi tin rằng bạn sẽ nhận được một thông điệp, một chìa khóa mở ra cánh cửa của sự bình an và hạnh phúc mà bạn hằng tìm kiếm. Đó sẽ là một điều kỳ diệu thực sự, chạm đến trái tim bạn và thay đổi cách bạn nhìn nhận cuộc đời. Hãy cùng bắt đầu hành trình này nhé. Bạn đã từng ngồi một mình giữa đêm khuya tĩnh lặng, khi xung quanh mọi thứ đã chìm vào giấc ngủ, còn bạn thì bỗng dưng thấy tim mình thắt lại chỉ vì một kỷ niệm đã trôi qua hàng năm trời. Không cần ai nhắc, không cần ai khơi, chỉ một thoáng im lặng cũng đủ để chiếc rương ký ức trong lòng bạn khẽ mở hé ra. Một mùi hương cũ thoảng qua gió, một ca khúc vô tình ai đó bật giữa phố đông, hay một cơn mưa bất chợt mang theo màu trời cũ. Tất cả đều có thể là chiếc chìa khóa vô hình mở lại cánh cửa của quá khứ. Nhưng khi mở ra, không phải là an yên, mà là chênh vênh. Có những người sống như thể họ không có quá khứ, luôn vui vẻ, luôn tích cực. Nhưng đâu ai biết được, để có được điều đó, họ đã phải học cách đối diện với chiếc rương đầy gai góc của đời mình bao nhiêu lần. Chiếc rương ấy không dễ mở,
nhưng cũng chẳng dễ đóng. Nó ẩn chứa những vết sẹo chưa lành, những điều từng khiến ta đau đến không thở được, nhưng cũng từng khiến ta hy vọng đến tận cùng. Chúng ta cứ nghĩ rằng giấu đi là quên đi, nhưng không, càng giấu kỹ, nó càng nặng trĩu trong lòng, như một viên đá chìm mãi dưới đáy nước, chạm nhẹ vào cũng đủ gợn lên muôn vàn cơn sóng nhỏ. Hãy thử lắng nghe chính mình vào một buổi chiều yên tĩnh, khi bạn ngừng chạy theo công việc, ngừng làm vừa lòng người khác, ngừng mạnh mẽ như cách bạn vẫn thường làm. Bạn sẽ nghe thấy tiếng thở dài nhỏ xíu vang lên từ trong lòng ngực. Đó không phải là mệt mỏi của hiện tại, mà là tiếng vọng từ những vết thương cũ chưa được xoa dịu. Một mối tình tan vỡ không chỉ mang theo người kia rời xa, mà còn cuốn theo cả niềm tin mà bạn từng gửi gắm. Một lần bị phản bội không chỉ làm bạn tổn thương, mà còn khiến bạn hoài nghi cả những người tốt về sau. Và từng ấy điều bạn xếp gọn vào chiếc rương, dặn lòng không được mở ra nữa. Nhưng trái tim lại âm thầm mang vết sẹo ấy theo suốt hành trình lớn lên. Giống như một khu vườn bị bỏ hoang, những ký ức buồn không được dọn dẹp sẽ mục ruỗng từng góc nhỏ tâm hồn. Bạn cứ nghĩ mình đã quên, nhưng thực chất chỉ là bạn tạm đóng cửa khu vườn ấy lại mà thôi. Không có ánh sáng, không có gió, không có sự sống. Và những cành khô từ quá khứ vẫn âm thầm giăng lối, khiến bạn không thể đi xa. Chỉ khi bạn can đảm bước vào, nhặt từng nhánh gai cũ, nhìn thẳng vào những vết xước từng làm bạn bật máu, bạn mới có thể bắt đầu một mùa xuân mới của tâm hồn. Có một sự thật ít ai chịu thừa nhận. Đôi khi ta không sợ nỗi đau, mà sợ chính khoảnh khắc phải đối diện với nỗi đau ấy. Sợ rằng khi mở chiếc rương ra, mình sẽ lại khóc, sẽ lại yếu mềm, sẽ lại thấy bản thân thật bất lực. Nhưng bạn ơi, không sao cả. Ai mà chẳng từng yếu lòng, ai mà chẳng từng có một đêm khóc thầm vì một chuyện đã cũ. Điều bạn cần không phải là trốn chạy, mà là cho bản thân một cái ôm dịu dàng, nói với chính mình rằng mình đã từng đau, nhưng mình vẫn đang ở đây, vẫn đang bước tiếp, và điều đó đủ phi thường rồi. Bạn không cần phải xóa ký ức để chữa lành, chỉ cần học cách nhìn nó bằng một đôi mắt khác, bằng trái tim đã biết cảm thông với chính mình. Vết sẹo nào cũng từng là một vết thương sâu, nhưng khi nó không còn rỉ máu, khi bạn có thể chạm vào mà không còn thấy buốt, thì đó là lúc bạn đã đi qua cơn bão ấy với tất cả sự can đảm của một người đã từng vỡ vụn và vẫn chọn yêu thương. Chiếc rương kỷ vật sẽ mãi ở đó như một phần của con người bạn, nhưng bạn có quyền chọn cách mình mở nó ra, không phải để oán trách hay tiếc nuối, mà để mỉm cười nhẹ nhàng. Mình đã từng như thế, nhưng giờ đây mình đã khác rồi. Hãy để những gì đã qua được đặt lại đúng vị trí của nó trong quá khứ. Đừng để nó chen vào hiện tại, giành lấy ánh sáng của những ngày đẹp đang tới. Bạn không cần quên, chỉ cần tha thứ. Không phải cho người khác, mà là cho chính mình. Tha thứ vì đã từng tổn thương. Tha thứ vì đã từng không biết cách yêu lấy bản thân. Tha thứ vì đã giữ khư khư những điều đáng lẽ nên buông từ lâu. Bởi sau tất cả, tâm hồn bạn xứng đáng được nở hoa. Và để hoa nở, bạn cần đủ nhẹ nhàng để đặt xuống những hòn đá cũ. Chiếc rương ấy rồi sẽ đóng lại. Không phải vì bạn ghét nó, mà vì bạn đã đủ lớn để biết rằng quá khứ không phải là nơi để sống, chỉ là nơi để đi ngang qua và học cách mỉm cười bước tiếp. Tương lai chưa từng có một khuôn mặt rõ ràng, vậy mà chúng ta lại dành gần hết cuộc đời mình để lo sợ về những nét vẽ chưa thành hình ấy. Giống như người đi trong đêm mù sương, cứ ngỡ đằng xa có vực sâu, nên càng bước lại càng run lại chẳng thể nhìn ra đâu là thật, đâu là ảo. Rồi dần dần, thay vì bước tiếp, ta co rúm lại trong nỗi sợ hãi, chẳng dám tiến về phía trước, cũng chẳng dám quay về phía sau. Có khi bạn nằm trong phòng mình, trời thì vẫn xanh, nắng vẫn ấm, không có gì đáng lo cả, nhưng tim bạn lại đánh trống liên hồi vì những điều chưa xảy đến. Bạn lo rằng sức khỏe mình sẽ không đủ, lo rằng người thân sẽ rời xa, lo rằng mọi thứ đang yên lành bỗng chốc đổ vỡ chỉ vì một biến cố không lường trước. Và nỗi lo ấy, dù chẳng có hình hài, vẫn đủ sức khiến bạn mất ngủ giữa đêm, thở dài giữa ban ngày, lặng im giữa bữa cơm sum họp. Bạn đã bao giờ tự hỏi, vì sao chúng ta cứ phải cố đoán trước tương lai?
Có phải vì ta muốn được an toàn, hay vì ta không đủ tin tưởng vào dòng chảy của đời sống? Chúng ta lên kế hoạch chi ly cho mọi thứ, từ công việc, tiền bạc, đến cả chuyện nếu già yếu thì sẽ sống ở đâu, với ai, sẽ có ai chăm sóc. Và rồi chính những kế hoạch tưởng là giúp ta yên tâm, lại vô tình biến ta thành kẻ nô lệ cho chính tương lai mà ta không thể nắm bắt. Bởi cuộc sống vốn không phải là một phép toán logic, càng không phải là một bản thiết kế hoàn hảo có thể dự phòng mọi rủi ro. Đời là những khúc quanh bất chợt, và cũng chính từ đó mà đời có nhiều điều bất ngờ dịu dàng. Có một lần tôi tình cờ nghe một cụ già nói nhỏ với cháu mình trong công viên: ngày xưa ông lo con cái không nên người, người già yếu không ai chăm, lo nghèo không đủ sống. Nhưng giờ ngồi đây, tóc bạc cả rồi, nhìn lại thấy phần lớn mấy thứ ông lo đều không xảy ra. Tôi chợt cười, vì hình như ai rồi cũng sẽ đến lúc nhận ra điều mình sợ nhất lại thường không xảy ra. Còn những điều thực sự đến lại chẳng hề báo trước, giống như một màn sương mù dày đặc. Tương lai khiến ta mờ mắt, không nhìn thấy được hiện tại. Ta cứ lo phía trước có cạm bẫy, mà không biết rằng mình đang dẫm lên những đóa hoa dưới chân. Có những buổi sáng rực rỡ đã trôi qua trong im lặng, chỉ vì tâm trí ta mãi nghĩ về ngày mai. Có những cái ôm ấm áp đã trở nên hững hờ, vì trái tim ta còn bận nghĩ đến những tháng ngày xa xôi phía trước. Và rồi khi những gì ta lo lắng không xảy ra, ta cũng chẳng còn cơ hội quay về sống trọn vẹn cho hôm nay nữa. Bạn có từng ngắm sương chưa? Sương mù dù dày đến đâu cũng không tồn tại mãi mãi. Khi ánh mặt trời lên, nó sẽ tự tan đi. Tương lai cũng vậy. Những gì khiến bạn lo sợ hôm nay, chỉ cần bạn tiếp tục bước đi bằng một trái tim an yên, rồi sẽ sáng rõ dần theo từng bước chân bạn đi. Không cần phải nhìn hết con đường mới đi, chỉ cần đủ can đảm đi từng bước thì bóng đêm nào rồi cũng có bình minh. Bạn không thể ôm hết mọi khả năng trong lòng và nghĩ rằng như thế sẽ bình an. Bạn càng ôm càng nặng, càng tính toán càng mệt. Điều bạn cần không phải là thêm một phương án dự phòng, mà là bớt đi một phần nghi ngờ. Bớt nghi ngờ đời, bớt nghi ngờ người, bớt nghi ngờ chính mình. Khi ấy, bạn sẽ thấy một điều giản dị. Dù không chắc chắn được điều gì, nhưng chỉ cần còn thở, còn yêu, còn sống, thì ngày mai luôn có một tia hy vọng âm ỉ đâu đó đợi bạn. Bạn có biết điều kỳ lạ không? Những người hay lo lắng thường cũng là những người có trái tim rất nhạy cảm. Bạn lo vì bạn yêu, bạn sợ vì bạn quý trọng những gì đang có. Nhưng tình thương không nên là một gánh nặng, mà là ánh sáng dẫn đường. Nếu bạn có thể chuyển hóa nỗi lo ấy thành sự biết ơn cho hiện tại, thành sự quan sát tỉnh thức với từng khoảnh khắc, thì ngay cả màn sương mù cũng sẽ trở nên đẹp lạ. Bởi vì chỉ khi có sương, bạn mới biết trân quý khoảnh khắc khi mặt trời lên. Vậy thì thay vì vẽ ra những điều đáng sợ, hãy bắt đầu vẽ cho mình một bức tranh dịu dàng. Một ngày mai, nơi bạn được bình an ngồi nhâm nhi trà bên những người thân yêu. Một ngày mai không nhất thiết phải hoàn hảo, nhưng có thể đủ đầy bởi sự an nhiên trong tâm. Và để có được điều ấy, bạn phải bắt đầu ngay từ hôm nay, từ hơi thở này, từ ánh mắt biết mỉm cười với đời. Tương lai là một câu chuyện chưa viết xong. Đừng để nỗi sợ làm bút mực nhuốm đen từng dòng của nó. Hãy viết bằng sự tin tưởng, tô điểm bằng lòng biết ơn, và chấm câu bằng sự buông bỏ dịu dàng. Khi ấy, bạn không còn phải sống trong bóng đêm ảo ảnh nữa, mà sẽ thấy mình đang bước đi giữa một bình minh đang dần hé mở, sáng rõ, nhẹ nhàng và thật đẹp. Có bao giờ bạn tự hỏi, điều gì đang khiến bạn nặng lòng nhất lúc này? Có thể là một người từng thương nhưng đã rời xa, một giấc mơ dang dở, hay một lời hứa không ai còn nhắc lại. Bạn tưởng mình đã quên, đã buông, đã vượt qua, nhưng chỉ cần một điều nhỏ bé khơi dậy, trái tim bạn lại nhói lên, và tâm trí lại quay về những tháng ngày cũ kỹ. Đó chính là dấu hiệu của sự chấp niệm, thứ sợi tơ vô hình đang quấn chặt quanh bạn, nhẹ như sương mà lại nặng như đá. Sự chấp niệm không ồn ào, không hiện rõ như một nỗi đau, nhưng nó âm thầm ngấm sâu vào tâm khảm. Bạn không còn khóc nức nở vì một chuyện cũ, nhưng bạn cũng không thể cười thật trọn vẹn. Bạn không còn oán trách ai đã rời đi, nhưng bạn cũng chẳng còn mở lòng với ai mới bước vào. Và cứ thế,
Bạn sống trong một trạng thái lưng chừng, không quá khổ, nhưng cũng chẳng hạnh phúc. Chấp niệm là khi bạn biết điều đó không còn phù hợp, nhưng vẫn không nỡ rời tay. Như thể một người đã đứng chờ dưới mưa bao năm, biết người kia sẽ không trở lại, nhưng vẫn đứng đó vì đã quen thuộc với vị trí ấy. Như thể một chiếc áo đã quá chật, mặc vào thì đau, cởi ra thì lạnh, và bạn chấp nhận co mình lại chỉ để giữ lấy một cảm giác an toàn quen thuộc. Nhưng an toàn ấy đôi khi lại là gông cùm. Nhiều người tưởng rằng chấp niệm là yêu sâu đậm, là sống có thủy chung, là nhớ dai nhớ lâu. Nhưng thật ra đó chỉ là một cách tinh vi để trói buộc tâm mình vào những điều không còn thuộc về. Bạn không yêu họ, bạn chỉ yêu cảm giác đã từng có họ. Bạn không tiếc nuối công việc cũ, bạn chỉ tiếc cái danh, cái địa vị khiến bạn thấy mình quan trọng. Bạn không khổ vì hiện tại, bạn khổ vì những kỳ vọng chưa thành hiện thực. Và tất cả những điều đó là do bạn không nỡ buông. Bạn cứ nghĩ rằng nếu mình buông thì sẽ mất. Nhưng đôi khi, chỉ khi buông, bạn mới thật sự có lại chính mình. Một cánh tay đang nắm chặt thì không thể đón lấy điều mới. Một tâm trí đang lặp đi lặp lại những ký ức cũ thì không thể lắng nghe hiện tại đang gọi mời. Một trái tim còn bịt kín bởi những vết thương chưa kịp gỡ thì không thể rung động trước điều tử tế đang đến gần. Hãy thử hình dung, bạn là một con tằm đã miệt mài nhả tơ suốt bao năm. Những sợi tơ ấy là kỳ vọng, là nỗi nhớ, là ước mơ dang dở, là những lời nói chưa kịp nói, là những cái ôm chưa trọn vẹn. Và bạn giăng chúng quanh mình từng lớp, cho đến khi bạn không còn nhìn thấy ánh sáng nữa. Bạn gọi đó là tổ ấm, là nơi an toàn. Nhưng thực ra, bạn đang tự giam mình trong một cái kén êm ái mà ngột ngạt. Chỉ khi bạn dám rạch một đường, dù đau, thì ánh sáng mới có thể len vào. Và rồi bạn sẽ thấy mình có đôi cánh. Bạn không còn là con tằm co mình trong chật hẹp. Bạn là một cánh bướm, nhẹ tênh, tự do và đẹp đến lạ lùng. Sự buông bỏ không phải là quên. Buông là thừa nhận rằng có những điều không thể thay đổi, và mình không cần phải gồng mình ôm lấy nó mãi. Buông là cho phép mình bước tiếp, không phải vì những gì phía sau không quan trọng, mà vì mình đã học đủ từ nó. Buông là khi bạn nhìn vào ký ức mà không còn đau, nhìn vào tương lai mà không còn run, và sống trọn vẹn cho phút giây này, như thể nó là món quà duy nhất bạn có. Bạn có từng thấy một người già lặng lẽ ngồi uống trà buổi sáng chưa? Trên gương mặt họ không còn nét nhăn của lo lắng, mà là một sự nhẹ nhõm sau bao năm gồng gánh. Họ đã đi qua bao sóng gió, đã yêu, đã hận, đã thất bại, đã chờ đợi, và rồi cuối cùng nhận ra không có gì trong đời này thật sự thuộc về mình cả. Nên họ buông, không phải vì yếu đuối, mà vì trí tuệ. Không còn tranh, không còn chấp, chỉ còn sự hiện diện trọn vẹn với chính mình. Có thể hôm nay bạn chưa làm được như vậy, nhưng chỉ cần bạn bắt đầu nhận ra những sợi tơ đang quấn quanh mình, chỉ cần bạn ngừng việc dệt thêm chúng mỗi ngày bằng suy nghĩ lặp đi lặp lại, thì bạn đã đi được một bước rất xa rồi. Mỗi lần bạn chọn im lặng thay vì trách móc, mỗi lần bạn chọn tha thứ thay vì hờn giận, mỗi lần bạn chọn thở sâu thay vì bật khóc, là một lần bạn cắt bớt một sợi tơ trong cái kén của mình. Và rồi, khi những sợi tơ cuối cùng được tháo ra, bạn sẽ nhận thấy tự do không phải là khi bạn có mọi thứ trong tay, mà là khi bạn không còn bị điều gì nắm giữ trong lòng. Vậy nên, nếu bạn đang mỏi mệt, đang thấy lòng mình đầy ắp những điều chưa nói, chưa nguôi, chưa buông, hãy tự hỏi, liệu có đáng để giữ lấy những thứ ấy nữa không? Hay đã đến lúc nhẹ nhàng đặt xuống để bắt đầu một hành trình mới, hành trình trở về với chính bạn, nhẹ tênh và đầy bình an. Có những lúc bạn cảm thấy mình đang ở giữa đại dương mênh mông, chèo mãi nhưng không tới đâu, cố mãi mà chẳng thấy gì đổi thay. Biển thì rộng, gió thì mạnh, và lòng bạn thì kiệt sức. Nhưng kỳ lạ thay, bạn vẫn không buông mái chèo. Có thể vì bạn đã quen với việc gồng mình, có thể vì bạn nghĩ rằng nếu mình không cố, mình sẽ mất tất cả. Nhưng rồi một ngày nào đó, bạn sẽ tự hỏi, mình đang đi đâu vậy? Có chắc là hướng mình đang gồng lên, mà đi là hướng dẫn mình về bến bờ an lành. Buông bỏ không phải là dừng lại, càng không phải là từ bỏ cuộc sống. Buông bỏ là một sự thức tỉnh nhẹ nhàng, là khi bạn chợt hiểu rằng
Có những thứ không cần gồng lên mới có được, mà chỉ cần lặng lại và lắng nghe. Giống như một chiếc thuyền, không cần vươn buồm ngược gió, chỉ cần thuận theo chiều nước chảy. Có thể hành trình ấy sẽ lâu hơn một chút, nhưng là hành trình ít mỏi mệt và đủ dịu dàng để bạn có thể ngắm nhìn bầu trời trong xanh, thay vì cứ cúi đầu chống chọi. Bạn có đang ôm trong lòng một chiếc neo vô hình. Có thể là một người đã đi, một giấc mơ đã lỡ, một sự kỳ vọng không thành. Có thể là một danh phận, một lòng tự trọng bị tổn thương, một niềm tin từng là tất cả. Và bạn cứ thế ôm mãi chiếc neo ấy, nghĩ rằng mình mạnh mẽ. Nhưng kỳ thực, chiếc neo đó chính là thứ đang kéo bạn chìm dần xuống, khiến bạn không thể nào tiến về phía trước. Có thể bạn vẫn đang bơi, nhưng là bơi trong sự nặng nề, chơi với, hoang mang. Và một ngày nào đó, bạn sẽ cạn kiệt, không vì sóng dữ, mà vì chính chiếc neo bạn không nỡ buông. Người ta hay nhầm buông bỏ với lạnh lùng, với bất cần, với vô cảm. Nhưng buông bỏ không có nghĩa là bạn không quan tâm, mà là bạn đã quan tâm đủ rồi, đủ để hiểu rằng tình thương không thể trở thành xiềng xích, kỳ vọng không thể biến thành áp lực, và quá khứ không thể nào là định nghĩa cho cả đời bạn. Buông bỏ không phải là rũ sạch, mà là chọn giữ lại những gì cần giữ và đặt xuống những gì đã quá nặng lòng. Bạn có từng thấy một đứa trẻ đang khóc vì tuột mất quả bóng bay chưa? Nó òa lên vì nghĩ rằng mình vừa mất đi thứ đẹp nhất. Nhưng nếu bạn nhìn lên, bạn sẽ thấy quả bóng ấy đang bay giữa bầu trời, rực rỡ, tự do. Chúng ta cũng thế. Khi mất đi một điều gì đó, ta thường đau đớn, tiếc nuối, thậm chí oán trách. Nhưng rất hiếm khi ta ngẩng đầu lên để thấy có thể điều đó đang bay về một nơi tốt đẹp hơn. Và cũng có thể tay bạn cần được rảnh để cầm lấy một điều gì đó khác, lớn hơn, xứng đáng hơn. Buông bỏ là khi bạn không còn cố gắng gắn bó với những gì đã không còn phù hợp. Không phải vì nó không tốt, mà vì nó đã không còn dành cho bạn nữa. Giống như một chiếc áo đẹp, nhưng không còn vừa. Bạn có thể giữ lại nó như một kỷ niệm, nhưng không nên cố mặc vào mỗi ngày và chịu đựng sự chật chội. Bởi cuộc sống tự nó đã đủ nhiều thử thách. Bạn không cần thêm những điều khiến lòng mình rướm máu mỗi khi nhớ tới. Khi bạn bắt đầu học cách buông bỏ, bạn sẽ thấy một điều kỳ lạ. Thế giới này dịu dàng hơn bạn tưởng. Cơn gió từng làm bạn ngã sẽ trở thành luồng gió nâng cánh bạn lên. Những người từng rời đi sẽ trở thành bài học sống động về yêu thương và buông xả. Và những điều bạn từng nghĩ rằng mất đi là dấu chấm hết, lại chính là dấu 3 chấm mở ra một chương mới cho cuộc đời bạn. Chiếc thuyền tâm hồn bạn không cần một kho báu nặng trĩu để trở nên có giá trị. Nó chỉ cần đủ nhẹ để có thể trôi. Và điều đó chỉ xảy ra khi bạn gỡ bỏ từng chiếc neo một, từng nỗi buồn, từng oán giận, từng hoài niệm đã không còn phù hợp với hành trình hiện tại. Bạn sẽ cảm nhận được một sự thanh thản không thể gọi tên. Như thể lần đầu tiên bạn biết thế nào là thật sự thở, thật sự sống. Hãy thử nhìn lại chính mình và hỏi thật lòng, có điều gì bạn đang giữ mà lẽ ra nên đặt xuống từ lâu rồi? Có người nào trong lòng bạn vẫn còn giữ vai trò là một bóng đen, một tiếc nuối, một vết thương âm ỉ? Có giấc mơ nào bạn vẫn cố chạy theo dù đã biết mình không còn là người của giấc mơ ấy nữa? Nếu có, thì đây là lúc bạn học lại nghệ thuật của sự buông bỏ. Không cần vội, không cần cố ép mình. Chỉ cần mỗi ngày bạn chọn nhẹ tay với chính mình hơn một chút. Mỗi ngày bạn cho phép bản thân thở chậm lại, mỉm cười nhiều hơn và đặt xuống một phần nhỏ của gánh nặng. Rồi một ngày bạn sẽ thấy con thuyền tâm hồn mình thật sự lướt đi trên mặt nước, không còn chới với giữa dòng đời, mà là lướt nhẹ, vững vàng, an yên như một đốm sáng nhỏ giữa biển đời mênh mông. Từ khi còn nhỏ, chúng ta đã được dạy rằng phải cố gắng, phải phấn đấu, phải trở thành một ai đó thật giỏi giang, thật đáng ngưỡng mộ. Và thế là từng ngày một ta tự xây dựng cho mình một tấm gương. Nhưng đó không phải là tấm gương phản chiếu trung thực, mà là một tấm gương méo mó được làm từ kỳ vọng của xã hội, của gia đình, của chính bản thân ta. Ta nhìn vào đó mỗi ngày, thấy mình chưa đủ tốt, chưa đủ thành công, chưa đủ hoàn hảo, rồi ta tiếp tục cố gắng, chạy đua, mòn mỏi. Bạn đã bao giờ soi mình vào một tấm gương lồi lõm chưa? Hình ảnh trong gương có thể bị phóng đại một cách kỳ quặc,
hoặc bị co rúm lại đến méo mó. Tấm gương kỳ vọng trong tâm cũng vậy. Khi bạn đặt ra những tiêu chuẩn quá mức cho bản thân và cho người khác, điều bạn nhìn thấy không còn là sự thật nữa. Nó là một ảo ảnh, một thứ phản chiếu không chính xác, khiến bạn thất vọng với chính mình, thất vọng với đời, thất vọng với tất cả mọi người xung quanh. Bạn kỳ vọng người bạn đời của mình phải luôn thấu hiểu, luôn đồng hành, luôn biết cách làm bạn vui. Bạn kỳ vọng con cái phải ngoan ngoãn, thành đạt, giống như hình mẫu mà bạn vẽ ra trong đầu. Bạn kỳ vọng bạn bè sẽ luôn bên bạn khi bạn cần, sẽ không bao giờ làm bạn tổn thương. Bạn kỳ vọng sự nghiệp sẽ đi đúng hướng, mọi nỗ lực của bạn đều được đền đáp xứng đáng. Và kỳ vọng lớn nhất là bạn luôn phải mạnh mẽ, không được sai, không được phép yếu lòng, không được thua kém ai. Nhưng bạn ơi, cuộc sống không vận hành theo kỳ vọng. Nó là một dòng chảy đầy biến động, có lúc xuôi, lúc ngược, có khi lặng lẽ trôi, có khi cuộn sóng vùi dập. Không ai có thể đảm bảo rằng mọi thứ sẽ diễn ra đúng như kế hoạch. Không ai có thể đọc được tâm bạn nếu bạn không nói ra. Và cũng không ai có thể sống đúng như hình ảnh bạn mong muốn mà không đánh mất chính họ. Chính vì vậy, điều bạn cần làm không phải là sửa người khác, càng không phải là gò ép bản thân, mà là học cách buông bỏ. Buông bỏ những tiêu chuẩn khắt khe, buông bỏ những hình mẫu lý tưởng, buông bỏ mong muốn kiểm soát tất cả. Bởi bạn càng kỳ vọng, bạn càng khổ. Và kỳ vọng càng cao, thất vọng càng lớn. Bạn có biết không, kỳ vọng giống như một sợi dây đàn căng. Ban đầu, nó tạo ra âm thanh đẹp đẽ, nhưng nếu bạn siết quá mạnh, nó sẽ đứt. Con người cũng thế. Có những mối quan hệ đứt, gãy chỉ vì những mong đợi không bao giờ được nói ra. Có những giấc mơ gãy đổ, chỉ vì bạn không cho phép mình thất bại. Và có những nỗi buồn dai dẳng, chỉ vì bạn cứ nghĩ rằng cuộc đời phải công bằng tuyệt đối, phải trả công xứng đáng cho mọi cố gắng. Nhưng cuộc sống không vận hành bằng công thức. Có khi bạn cố gắng hết mình, vẫn không đạt được điều mong muốn. Có khi bạn yêu một người bằng cả trái tim, người ấy vẫn rời đi. Có khi bạn sống tử tế, nhưng vẫn bị hiểu lầm. Điều đó không phải vì bạn chưa đủ tốt, mà vì cuộc đời vốn không dành để thỏa mãn kỳ vọng của riêng ai. Nó chỉ đơn giản là đang diễn ra theo cách của nó, với muôn vàn nhân duyên đan xen, chằng chịt. Khi bạn học được cách buông bỏ kỳ vọng, bạn sẽ bắt đầu sống nhẹ nhàng hơn. Không còn oán trách người khác không như ý, không còn dằn vặt bản thân vì những sai sót nhỏ nhặt. Bạn sẽ mở lòng hơn với cuộc sống, với con người và với chính mình. Bạn sẽ thấy rằng ai cũng có phần chưa hoàn hảo. Và chính trong sự không hoàn hảo đó, ta mới có cơ hội để thương nhau nhiều hơn, tha thứ cho nhau dễ hơn và gần nhau thật lòng hơn. Buông bỏ kỳ vọng không phải là sống hời hợt hay thiếu mục tiêu, mà là biết rằng ta có thể ước mơ nhưng không cưỡng cầu. Ta có thể cố gắng nhưng không ép buộc. Ta có thể yêu thương nhưng không sở hữu. Ta có thể kỳ vọng điều tốt đẹp nhưng không lấy đó làm điều kiện để sống vui, để sống trọn. Hãy thử một lần đặt xuống tấm gương méo mó đó. Nhìn cuộc đời bằng đôi mắt thật, bằng trái tim thật. Nhìn con bạn như một đứa trẻ đang lớn, không phải là bản sao của giấc mơ bạn chưa thành. Nhìn người bạn đời như một con người đang vật lộn với cuộc sống, không phải là người hùng của kỳ vọng. Nhìn bản thân như một sinh mệnh đang học cách trưởng thành, không phải là bản thể toàn năng phải luôn đúng và luôn mạnh mẽ. Và rồi bạn sẽ thấy có một sự nhẹ nhõm lớn lao. Bạn sẽ thở dễ dàng hơn, mỉm cười chân thành hơn, yêu thương chân thật hơn. Bởi bạn không còn phải gồng mình làm vừa lòng tất cả, không còn phải ép mình vào một khuôn mẫu. Bạn được là chính bạn, chân thật, sống động và đầy giá trị, dù có khuyết điểm, dù còn dở dang. Bởi cuối cùng, vẻ đẹp của cuộc sống không nằm ở sự hoàn hảo, mà nằm ở khả năng chấp nhận nhau trong cái chưa trọn vẹn. Và khi bạn học được điều ấy, bạn không chỉ buông bỏ được kỳ vọng, mà còn nắm lấy được bình an. Có một nhu cầu sâu kín mà hầu hết chúng ta đều mang theo suốt cuộc đời, đó là cảm giác an toàn. Để cảm thấy an toàn, ta học cách kiểm soát hành trình, kiểm soát cảm xúc, kiểm soát người bên cạnh, kiểm soát tương lai. Tưởng rằng càng kiểm soát được nhiều, ta càng vững vàng hơn giữa cuộc đời bất định. Nhưng rồi đến một lúc ta mới nhận ra,
Kiểm soát không tạo ra bình yên, mà chỉ khiến ta mỏi mệt và cạn kiệt. Bạn đã bao giờ đứng giữa bãi biển, cúi xuống nhặt một nắm cát và cố giữ nó thật chặt trong tay chưa? Lúc đầu, cát đầy ắp lòng bàn tay bạn, nhưng càng siết chặt, những hạt cát lại càng tuột qua kẽ tay, rơi rụng xuống nền đất dưới chân bạn, nhẹ nhàng và không thể ngăn cản. Bạn có thể thử lại lần nữa, thậm chí siết chặt hơn, nhưng kết quả vẫn như thế. Và rồi, chỉ khi bạn buông lỏng tay, mở rộng lòng bàn tay mình ra, cát mới nằm yên, nhẹ tênh, dịu dàng, không cưỡng cầu. Đó chính là bài học của việc buông bỏ kiểm soát. Chúng ta thường bị ám ảnh bởi ý niệm phải làm chủ cuộc đời mình. Chúng ta tin rằng nếu ta có thể dự tính mọi khả năng, lập kế hoạch cho từng ngày, lên kịch bản cho từng tình huống, thì sẽ không có chuyện gì xấu xảy ra. Nhưng cuộc sống không phải là một ván cờ. Bạn không thể biết hết nước đi của người khác, càng không thể dự đoán được những cơn gió sẽ đổi chiều vào lúc nào. Bạn chỉ có thể điều khiển một điều duy nhất, chính mình. Còn lại đều là nhân duyên và biến thiên của dòng đời. Sự kiểm soát quá mức không khác gì một sợi dây đang bị kéo căng. Nghe thì vang vọng, nhưng cũng đầy nguy cơ đứt gãy. Bạn lên kế hoạch tỉ mỉ cho mọi thứ, nhưng chỉ cần một việc nhỏ đi chệch hướng, bạn lập tức cảm thấy bất an, hoang mang, lo lắng. Bạn muốn người khác hành xử theo cách bạn mong đợi, nhưng họ có thể thay đổi, họ có thể tổn thương, họ có thể rời đi bất kỳ lúc nào. Và bạn không thể níu giữ điều gì bằng cách gò ép nó vào khuôn khổ. Mọi sự cưỡng cầu rốt cuộc chỉ đẩy ta xa khỏi cái mà ta thật sự cần, sự bình an. Bạn có thể hỏi, vậy chẳng lẽ không lên kế hoạch, không suy nghĩ trước, cứ phó mặc tất cả sao? Không, buông bỏ kiểm soát không phải là buông xuôi. Nó là khi bạn vẫn bước đi với lòng cẩn trọng, nhưng không bị ám ảnh bởi việc mọi thứ phải đi đúng hướng bạn vạch ra. Nó là khi bạn gieo một hạt giống, chăm sóc nó tử tế, nhưng không gắt gao mong chờ một loại hoa nhất định sẽ nở. Bởi đôi khi, chính sự bất ngờ lại mang đến điều đẹp đẽ hơn cả mong đợi ban đầu. Khi bạn học cách buông bỏ kiểm soát, bạn sẽ cảm nhận được một sự nhẹ nhàng sâu lắng. Không còn là cuộc vật lộn với từng chi tiết, từng tình huống, từng con người, mà là một trạng thái buông lỏng vừa đủ để bạn tiếp nhận cuộc đời này như một người bạn, chứ không phải như một kẻ thù cần bị chế ngự. Bạn sẽ thấy những điều đến không còn khiến bạn hoảng sợ, và những điều đi cũng không còn khiến bạn suy sụp. Buông bỏ kiểm soát là sự tin tưởng vào một dòng chảy lớn hơn, nơi bạn không nhất thiết phải hiểu hết mới có thể bước đi. Giống như con thuyền giữa biển lớn, không thể quyết định hướng gió, nhưng có thể điều chỉnh cánh buồm. Giống như một người nông dân, không thể điều khiển thời tiết, nhưng có thể chọn cách gieo trồng thuận theo mùa vụ. Và cũng giống như một người đang yêu, không thể thay đổi con tim người khác, nhưng có thể yêu một cách chân thành, không gượng ép. Bạn sẽ thấy những điều tốt đẹp thật sự thường đến trong lúc bạn không ngờ tới. Khi bạn ngừng cố gắng điều khiển người khác, họ sẽ tự do thể hiện bản thân mình. Khi bạn ngừng kiểm soát mọi tình huống, bạn sẽ thấy cuộc đời có nhiều cách sắp xếp kỳ diệu hơn bạn tưởng. Và khi bạn ngừng ép buộc bản thân phải luôn đúng, luôn giỏi, luôn hoàn hảo, bạn sẽ thở dễ dàng hơn, bạn sẽ sống thật hơn. Có một câu nói rất hay rằng, nắm giữ không phải là sức mạnh, mà là sự sợ hãi. Còn buông bỏ là can đảm, là lòng tin, là sự tự do. Chúng ta không thể làm chủ mọi thứ, nhưng ta có thể làm chủ chính mình. Và khi làm được điều đó, ta đã thực sự bước vào vùng đất của bình an. Nên nếu hôm nay bạn đang cảm thấy mệt mỏi vì mọi thứ không đi theo kế hoạch, nếu bạn đang bối rối giữa vô vàn lựa chọn, nếu bạn đang thấy người thân của mình không như mong đợi, hãy lùi lại một chút. Hãy mở lòng bàn tay mình ra. Hãy để cát nằm yên trong lòng tay, chứ đừng siết chặt nó. Bởi trong sự nhẹ nhàng ấy, bạn sẽ tìm lại được thăng bằng mà mình hằng kiếm tìm. Có những mối quan hệ thoạt nhìn tưởng như thân thiết, tưởng như gắn bó, tưởng như không thể thiếu trong cuộc sống ta. Nhưng càng gần họ, ta lại càng cảm thấy kiệt quệ. Càng cố gắng vun vén, giữ gìn, níu kéo, ta lại càng hao mòn năng lượng. Như thể từng giọt nhựa sống của ta đang bị rút cạn bởi một thế lực vô hình. Và rồi một ngày, ta chợt nhận ra mối quan hệ ấy không hề nuôi dưỡng tâm hồn ta, mà đang làm khô héo đi phần tinh anh nhất trong con người mình. Bạn có nhận ra
mình đang ở trong một mối quan hệ như vậy không? Một mối quan hệ khiến bạn luôn cảm thấy phải gồng lên để được chấp nhận, nơi mà lời nói của bạn không được lắng nghe, cảm xúc của bạn không được thấu hiểu, nơi mà bạn luôn phải đi trên những mũi kim của kỳ vọng, luôn sợ hãi rằng nếu không làm vừa lòng, bạn sẽ bị lạnh lùng gạt bỏ. Có những người khiến bạn mệt mỏi mỗi lần gặp gỡ. Họ luôn nói lời nặng nề, luôn gieo rắc hoài nghi, luôn phủ nhận những gì bạn cố gắng. Bạn rời khỏi cuộc trò chuyện với họ mà lòng nặng trĩu, chẳng phải vì nội dung mà vì năng lượng. Những mối quan hệ như vậy, dù là đồng nghiệp, bạn bè hay thậm chí là người thân, đều giống như loài cây tầm gửi. Ban đầu, chúng có vẻ vô hại, nhỏ bé như một sự gắn kết đáng yêu. Nhưng theo thời gian, chúng bám rễ sâu vào thân thể bạn, hút lấy sinh khí, khiến bạn không còn đủ sức để sống là chính mình. Bạn không dám mơ ước, không dám nói lên suy nghĩ, không dám lựa chọn điều tốt cho mình, chỉ vì sợ họ không vui, chỉ vì sợ bị cho là ích kỷ. Nhưng bạn ơi, tình yêu thật sự không khiến người ta bị bào mòn. Một mối quan hệ lành mạnh không làm bạn sợ hãi khi là chính mình. Người thương bạn không thao túng bạn bằng cảm giác tội lỗi, không cắt xén bạn để vừa vặn với sự kiểm soát của họ. Tình yêu thật sự là nơi bạn được lớn lên, được nâng đỡ, được chữa lành và được là một phiên bản tốt đẹp hơn, chứ không phải bé lại vì sợ hãi. Buông bỏ những mối quan hệ độc hại không có nghĩa là bạn thiếu bao dung, mà là bạn đã đủ trưởng thành để hiểu rằng yêu thương không phải là gồng gánh cả thế giới lên vai mình. Đôi khi, điều tốt đẹp nhất bạn có thể làm cho cả hai là buông tay, để họ có cơ hội tự đối diện với chính họ, và để bạn có cơ hội được sống thật với chính mình. Như người làm vườn biết khi nào cần nhổ bỏ cỏ dại để những mầm hoa có thể vươn lên rực rỡ dưới ánh mặt trời. Bạn không cần cảm thấy có lỗi khi chọn cất một mối quan hệ khiến bạn tổn thương. Bạn không tàn nhẫn khi chọn bước đi khỏi một nơi mà mình không còn được tôn trọng. Bạn chỉ đang bảo vệ tâm hồn mình là nơi chứa đựng bình an, nơi cần không gian để hồi phục, để nảy nở, để tiếp tục yêu thương đúng cách. Giống như một cánh rừng cần ánh sáng và không khí trong lành để hồi sinh, bạn cũng cần khoảng trống trong tim để đón nhận những điều tử tế hơn. Đúng là sẽ có những ràng buộc khiến bạn chần chừ, nghĩa tình cũ, kỷ niệm đẹp hoặc đơn giản là thói quen. Nhưng hãy nhớ, kỷ niệm chỉ nên là những bức ảnh cũ, chứ không phải sợi dây xích kéo bạn quay về quá khứ. Và thói quen, nếu đã trở thành gánh nặng thì cũng nên được gỡ bỏ như một chiếc áo đã chật. Khi bạn dám buông bỏ những mối quan hệ độc hại, bạn sẽ cảm thấy nhẹ đi, không phải một vài kg, mà là cả một tảng đá vô hình đè nặng lên tâm hồn bấy lâu nay. Bạn sẽ thấy mình thở sâu hơn, cười thật hơn và sống đúng với nhịp điệu của trái tim mình. Bạn sẽ mở lòng để gặp gỡ những người mới, những người yêu bạn vì bạn là bạn, không vì lợi ích, không vì kiểm soát, không vì những vai diễn bạn từng gồng mình thể hiện. Và bạn sẽ hiểu, buông bỏ không phải là mất đi, mà là mở ra một cánh cửa mới, một con đường mới, một khởi đầu mới, nơi bạn được sống mà không sợ hãi, được yêu mà không đánh đổi chính mình, được bước đi mà không bị kéo lùi. Đó chính là khoảnh khắc mà bạn gieo hạt thiện lành cho cuộc sống của chính mình, và cũng là lúc phước báu bắt đầu đổ mưa nhẹ xuống tâm hồn đã biết yêu thương một cách trưởng thành. Khi bạn đã đủ dũng cảm buông bỏ những gánh nặng, tâm hồn bạn sẽ trở thành một mảnh đất màu mỡ chưa từng thấy. Đó là lúc bạn có thể tự tay gieo những hạt thiện lành, và tin tôi đi, ông trời sẽ không ngần ngại tưới xuống bạn cơn mưa phước báu dồi dào. Bạn có biết không, hạnh phúc và bình an không phải là những đích đến nằm ở một nơi xa xôi nào đó, mà chúng luôn ở ngay đây, ngay trong chính bạn. Vấn đề là chúng ta thường để tâm trí mình quá ồn ào, quá hỗn loạn, như một mặt hồ bị khuấy động bởi vô vàn những gợn sóng lo âu, sợ hãi và chấp niệm. Làm sao một mặt hồ đầy sóng gió có thể phản chiếu được vầng trăng sáng vằng vặc trên cao? Khi bạn học được nghệ thuật buông bỏ, những gợn sóng kia sẽ dần lắng xuống. Tâm trí bạn trở nên tĩnh lặng, trong veo, và đó chính là lúc bạn bắt đầu cảm nhận được sự bình an thật sự. Bình an này không phải là sự vắng mặt của vấn đề hay khó khăn, mà là khả năng giữ được sự thanh thản trước mọi biến cố. Giống như một chiếc thuyền có thể vững vàng vượt qua giông bão,
bởi vì chiếc neo tâm hồn nó đã được buông đúng lúc. Sự bình an này giống như một dòng suối mát lành chảy qua tâm hồn bạn, gột rửa đi những bụi bặm, những ưu phiền đã bám víu bấy lâu. Bạn bắt đầu cảm nhận được một sự nhẹ nhõm lan tỏa từ sâu bên trong, một cảm giác đủ đầy mà không cần thêm bất cứ điều gì từ bên ngoài. Bạn không còn bị chi phối bởi những lời khen chê, những thành công hay thất bại, bởi vì bạn biết rằng giá trị thật sự của mình nằm ở sự bình yên và hạnh phúc tự thân. Đây không phải là một trạng thái chỉ đến rồi đi. Nó là một sự chuyển hóa vĩnh viễn khi bạn đã tìm thấy được trung tâm của chính mình. Hạnh phúc không phải là đích đến, mà là hành trình bạn buông bỏ để đi qua. Hãy dành một chút thời gian mỗi ngày để kết nối với mặt hồ tĩnh lặng trong bạn. Bạn sẽ ngạc nhiên bởi vẻ đẹp và sức mạnh mà nó mang lại. Khi tâm hồn bạn đạt đến trạng thái bình an, một điều kỳ diệu khác sẽ xảy ra. Bạn bắt đầu thu hút phước báu vào cuộc đời mình. Nhiều người lầm tưởng phước báu là những món quà từ trên trời rơi xuống một cách ngẫu nhiên. Không phải vậy. Phước báu là kết quả của một tần số năng lượng mà bạn phát ra khi tâm hồn bạn thanh thản và tràn đầy sự tích cực. Hãy nghĩ về một bông hoa. Một bông hoa nở rộ tự nhiên, tỏa hương thơm ngát và khoe sắc thắm mà không cần phải cố gắng. Và chính sự tự nhiên, vẻ đẹp đó đã thu hút ong bướm bay đến, không chỉ để hút mật mà còn giúp hoa thụ phấn, duy trì sự sống. Tâm hồn bạn cũng vậy. Khi bạn buông bỏ những gánh nặng, những lo âu, bạn trở nên tự nhiên, tươi mới và tràn đầy năng lượng tích cực. Năng lượng này sẽ tỏa ra xung quanh bạn giống như hương thơm của bông hoa và thu hút những điều tốt đẹp đến với bạn một cách tự nhiên. Bạn sẽ thấy những cơ hội mới xuất hiện, những mối quan hệ tốt đẹp hơn đến gõ cửa, và những vấn đề tưởng chừng nan giải bỗng nhiên có lối thoát. Điều này không phải là phép màu hay may mắn mù quáng. Đó là quy luật của vũ trụ. Năng lượng tương ứng sẽ thu hút nhau. Khi bạn mang trong mình sự bình an và tích cực, bạn sẽ thu hút những sự kiện, con người và hoàn cảnh tương tự. Đó chính là cách ông trời thương bạn, không phải bằng cách ban phát ngẫu nhiên, mà bằng cách kiến tạo một môi trường thuận lợi để những điều tốt lành nảy nở. Phước báu không phải là điều bạn tìm kiếm, mà là điều bạn thu hút khi tâm hồn bạn bình an. Bạn không cần phải chạy theo phước báu. Chỉ cần bạn giữ cho tâm hồn mình trong lành, thanh tịnh, phước báu sẽ tự tìm đến bạn, như ong bướm tự tìm đến bông hoa đẹp nhất. Việc buông bỏ không phải là một hành động duy nhất, mà là một quá trình, một nghệ thuật cần được thực hành mỗi ngày. Nó giống như việc bạn luyện tập thể dục để giữ cho cơ thể khỏe mạnh. Tâm hồn bạn cũng cần được tập thể dục buông bỏ để luôn nhẹ nhàng và thanh thản. Bạn hãy dành thời gian 5 đến 10 phút mỗi ngày để ngồi yên, tập trung vào hơi thở của mình. Mỗi khi hít vào, cảm nhận năng lượng bình an tràn vào. Mỗi khi thở ra, hãy tưởng tượng bạn đang đẩy ra ngoài những lo lắng, những chấp niệm. Mỗi hơi thở là một lần buông bỏ, mỗi khoảnh khắc là một cơ hội để làm mới. Bạn không cần phải trở thành một thiền sư. Chỉ cần vài phút tĩnh lặng để kết nối với chính mình, để cho tâm trí được nghỉ ngơi. Đồng thời hãy sắm cho mình một cuốn sổ nhỏ. Mỗi khi cảm thấy có điều gì đó đang đè nặng trong lòng, một nỗi lo, một sự tức giận, một sự hối tiếc, hãy viết nó ra. Đừng phán xét, chỉ viết. Sau khi viết xong, hãy hình dung bạn đang gói ghém nó lại và đặt nó sang một bên. Hoặc thậm chí, bạn có thể xé tờ giấy đó đi, như một hành động tượng trưng cho việc bạn đã buông bỏ nó. Việc viết ra giúp bạn khách quan hóa vấn đề, nhìn nhận nó từ bên ngoài thay vì bị mắc kẹt trong đó. Như chúng ta đã biết, một trong những gánh nặng lớn nhất đến từ việc chúng ta cứ mãi sống trong quá khứ hoặc tương lai. Hãy thực hành sự chánh niệm. Khi bạn ăn, hãy tập trung vào hương vị của món ăn. Khi bạn đi bộ, hãy cảm nhận từng bước chân. Khi bạn trò chuyện, hãy thực sự lắng nghe. Bằng cách neo mình vào khoảnh khắc hiện tại, bạn sẽ cắt đứt sợi dây liên kết với những điều không cần thiết. Bạn sẽ nhận ra rằng ngay lúc này mọi thứ đều ổn. Khi bạn biết ơn những gì mình đang có, bạn sẽ ít tập trung vào những gì mình thiếu thốn hay những điều không như ý. Mỗi tối trước khi ngủ, hãy liệt kê 3 điều mà bạn cảm thấy biết ơn trong ngày. Lòng biết ơn là một liều thuốc giải độc mạnh mẽ cho sự lo lắng và bất an. Đôi khi, chúng ta gánh vác quá nhiều,
Bởi vì chúng ta không dám nói không với những yêu cầu, những mong đợi từ người khác, dù chúng nằm ngoài khả năng hoặc mong muốn của mình. Học cách từ chối một cách lịch sự, nhưng kiên quyết là một hành động buông bỏ những áp lực không cần thiết. Nhớ rằng hành trình này là của riêng bạn. Sẽ có những lúc bạn cảm thấy khó khăn, có lúc bạn lại vô tình nhặt lên những gánh nặng cũ. Điều đó hoàn toàn bình thường. Quan trọng là bạn nhận ra và tiếp tục thực hành. Mỗi lần bạn buông bỏ, dù chỉ là một điều nhỏ nhất, bạn đang tiến gần hơn đến sự tự do và bình an thực sự. Bạn đã sẵn sàng để cảm nhận sự nhẹ nhàng của tâm hồn và đón nhận những phước báu đang chờ đón mình chứ. Chúng ta đã cùng nhau đi qua một hành trình dài, từ việc nhận diện những cái kén chật hẹp của nỗi lo âu, chấp niệm, cho đến khi khám phá ra nghệ thuật buông bỏ những gánh nặng của quá khứ, những ám ảnh của tương lai và cả những kỳ vọng, sự kiểm soát hay mối quan hệ độc hại. Chúng ta đã cùng nhau tháo gỡ từng nút thắt, giải phóng từng sợi tơ vô hình đang níu giữ tâm hồn bạn. Giờ đây, hãy nhìn lại. Bạn có cảm thấy một sự nhẹ nhõm không? Có thấy một khoảng không gian mới mẻ đang mở ra trong tâm trí bạn không? Đó chính là dấu hiệu cho thấy bạn đã sẵn sàng để trở thành một cánh bướm thoát kén, sải cánh bay lượn tự do giữa bầu trời. Bạn không còn bị giam hãm bởi những giới hạn do chính mình tạo ra, hay bởi những áp lực từ thế giới bên ngoài. Khi bạn buông bỏ, bạn không chỉ giải phóng bản thân khỏi đau khổ, mà còn mở ra cánh cửa đón nhận những phước báu mà vũ trụ luôn sẵn lòng ban tặng. Tâm hồn bạn trở nên thanh tịnh, như mặt hồ tĩnh lặng phản chiếu vầng trăng, và năng lượng bình an đó sẽ thu hút những điều tốt đẹp, những cơ hội mới và những mối quan hệ chân thành đến với cuộc đời bạn một cách tự nhiên. Ông trời sẽ không ngần ngại tưới xuống bạn cơn mưa phước báu dồi dào, bởi vì bạn đã tạo ra một mảnh đất màu mỡ để chúng nảy nở. Hành trình buông bỏ không phải là mục đích đến cuối cùng, mà là một hành trình mới, một lối sống mà bạn lựa chọn để thực hành mỗi ngày. Sẽ có những lúc bạn vấp ngã, sẽ có lúc bạn lại vô tình nhặt lên những gánh nặng cũ. Điều đó hoàn toàn bình thường. Quan trọng là bạn nhận diện được chúng và lại nhẹ nhàng đặt xuống. Mỗi lần như vậy, bạn lại trở nên mạnh mẽ hơn, trưởng thành hơn. Hãy bắt đầu hành trình này ngay hôm nay. Hãy để nỗi sợ hãi ở lại cái kén và dũng cảm sải cánh bay lên như một cánh bướm tự do. Ông trời đang chờ để thương bạn. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng tôi trong video này. Nếu những chia sẻ này chạm đến trái tim bạn, đừng ngần ngại để lại một bình luận bên dưới, chia sẻ câu chuyện của bạn hoặc những điều bạn học được. Hãy cùng nhau lan tỏa năng lượng bình an này đến nhiều người hơn nữa. Hẹn gặp lại bạn trong những hành trình khám phá tâm hồn tiếp theo.